Anh có lý do gì em không phải quét nhà? Đây là nhà của em mà. Ngày xưa bác mày cắm cái ngôi nhà này tới tao rồi. Thế mày dứt khoát mày không đi gì? Không ạ, đây là nhà của em, không đi đâu hết. Để cho thằng em tao lên dọn. Em ơi, quần áo nó đây này. Cái chăn, đi vô anh lấy. Cầm lấy đồ đạc rồi biến đi đâu thì đi. Anh vừa phải thế chứ. Mầm dài thật đấy, mọc lên trên này. Cái nhà nó đây rồi. Cái nhà đấy. Cái nhà này thằng đấy nó cắm cho anh rồi. Vợ anh hôm nọ sang bảo nó không tin, anh sang đây cầm cái sổ đỏ sang đây cho nó tin, để nó xem cái mảnh đất này không quyền sở hữu của nó nữa, bây giờ anh làm chủ. Thế bây giờ anh em mình đi vào đấy thôi.
nhà ông nhỉ? Có ai ấy nhỉ? Anh vào uống nước. Thằng kia xuống đây tao bảo. Vâng, anh chờ em tí là có việc gì anh ơi? Nhanh nhanh. Em đang bận quét nhà tí. Mày không phải quen nữa đâu. Anh ơi, lý do gì em không phải quét nhà? Đây là nhà của em mà. Ngày xưa bác mày cắm cái ngôi nhà này tới đâu rồi? Sổ đỏ đây mày xem đi. Anh ơi, có gì từ từ anh em mình vào kia uống nước đã, sao gì chưa chi anh đưa sổ cho em chịu thôi tí để anh em mình bàn bạc xem là như thế nào. Không phải bàn nữa, không phải uống nước nữa. Mày lên nhà mày dọn dẹp hết nhà cửa đi. Hôm nọ mày vợ tao sang mày dọa vợ tao phải không? Em có được dọa đâu, còn họ thấy chị sang đây thì em nói chuyện với chị bảo là cái này thì em không biết. Thì ai cắm cho trước khi em đi làm ở xa ấy, thì nhà này vẫn là nhà của em. Còn bây giờ tự dưng bảo là đất của nhà anh chị thì em chịu thôi, giờ mang cả sổ đỏ đến đây thì em không biết làm thế nào. Thôi anh ơi, không phải xem gì nữa, đây về đất của em, anh cầm cái sổ này đi. Anh cầm đấy xong là ngồi uống nước đã. Không phải uống nước gì cả. Cái sổ đỏ tao đưa cho mày, mày không tin, mày lên nhà mày dọn quần áo đi, đồ đạc đi. Không tao cho thằng đàn em tao dọn đấy. Tôi không đi đâu hết, đây là nhà của tôi. Tôi từ bé tôi sống ở đây rồi. Đấy, các anh muốn làm gì thì làm. Cái sổ này là thuộc quyền sở hữu của anh rồi đúng không? Bây giờ anh không còn cái quyền sở hữu cái mảnh đất này nữa. Nếu mà anh không xem mà không tin thì bây giờ bọn tôi sẽ gọi chính quyền đến đây xử lý cho anh. Còn bây giờ anh không đi thì bọn tôi sẽ vứt hết đồ đạc của anh ra ngoài. Và tôi cũng không đi, bởi vì đây là nhà của tôi. Thế mày dứt khoát mày không đi gì? Không ạ, đây là nhà của em, không đi đâu hết. Để cho thằng em tao lên dọn. Đây anh cầm đấy. Lấy ra. Anh này quá đáng nhỉ. Các anh đừng lấy đồ của em. Em ơi, quần áo nó ở đây này. Cái chăn thì vô anh lấy. Anh ơi, không được lấy đồ của em nữa nhá. Đây nhà của em đấy. Bọn tao đã nói từ đầu rồi, bao nhiêu ngày cho mày chuyển đi rồi mày không đi, cầm lấy đồ đạc rồi biến đi đâu thì đi. Anh vừa phải thế chứ. Này, anh hết đồ đạc đi đi. Anh quá đáng vừa chứ có gì bảo từ từ ấy. Bảo Tự bao dưng nhiêu ném lần hết rồi. đồ của em đi. Bảo bao nhiêu lần rồi không đi. Bọn tôi bảo gọi chính quyền đến. Là ông khổ ông đấy. Vào nhà của tôi không đi đâu hết. Thôi anh đi đi. Đấy bây giờ đi đi. Nếu mà còn không tin nữa thì ông đi tìm ông chú ông mà giải thích nhá. Đi lên xem cái đồ gì. Không biết là đồ đạc nó còn gì. Sao lại thế này? Sao ông chú nhà mình quá đáng thế nhỉ? Mình đi có thời gian xong về mang đất của mình đi bán cho họ. Lại cầm hết những cái đồ linh tinh này đi theo đi. Để đây cho vướng nhà thôi. Tối đây, đồ mà về. Đi anh em mình vào đi. Nếu mà muốn lấy mảnh đất thì mày gọi ông chú mang tiền đến chuộc. Anh em mình ngồi đây chờ nó đi xong là mình về. Vâng.
Đi rồi, anh em mình về thôi. Vâng. Đến anh về anh gửi tiền chú sau. Cái cửa này có phải khóa không anh? Cái này để cửa này có sao đâu. Vâng, thế anh em mình về đi. Chắc là từ giờ thằng này nó không dám về đâu. Vì mua giấy này là giấy trắng mực đen đầy đủ rồi. Trời sắp tối, mình để áo mặc vào, xong đeo giày dép vào đi, không tiện tối. Thằng nào đến chỗ nước rồi, cái này bằng có lá cây nọ kia, mình sẽ làm cái việc tạm ngủ qua đêm đấy đã, không thằng nào đi cũng không đến đâu về đến đâu cả. Đây, cái lá này chùm được để làm cái này. Cho nó sạch, rồi mình ngủ qua đêm thôi. Cây này được đấy.
Mình đã tạm ổn hay kiếm mấy lá để giải dưới để ngủ. Để tạm thế nhé. Tí em mình ngủ mình dỡ ra sau. Bây trời trở lạnh rồi. Mình nhóm lửa xong tí xoay cua xem có cua có cá ở suối hay không. Mình nhóm lửa lên này. Trời cũng chập tối rồi đấy. Lúc nữa mình đi nhóm lửa lên cho cháy to ấy. Trời tối hẳn, mình đi soi cái gì. Tế quá này. Chạy đường nước rồi. Kẹp à. Để nó tối rồi.
Dòng này chắc có bị ăn rồi. Tạm xuống đèn cũng tối quá. Cái gì ấy. Sắp chín đó. Cho lửa to vào cho nó ấm lên ngủ.
Sao chú mình quả đáng thế nhỉ? Đất của bố mẹ mình để ra lại cho mình. Lúc mình đi làm thì vẫn là đất của bố mẹ, sao giờ quay về thì chú mang đi cầm cố hết là thế nào? Thôi mình ngủ đi, không phải suy nghĩ nữa.